Hello kids, now I'm going to help you to review your vocabulary. Bây giờ xin chào các bạn nhé, bây giờ sẽ giúp các bạn ôn tập lại các từ vựng trước chúng ta đã học với tiêu đề Unit 1 Animals. Snake, snake, snake. Rhino, rhino, rhino. Snake, rhino. Horse, horse, horse. Monkey, monkey, monkey. Camel, camel, camel. Hippo, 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 hippo. Zebra, zebra or zebra, zebra or zebra. Ok. Chúng ta có thể đọc là zebra hoặc zebra các bạn nhé. Tiger, tiger, tiger. Lion, lion. Dolphin, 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 dolphin. Panda, panda. Giraffe, giraffe, giraffe. Crocodile, crocodile, crocodile. Bat, bat. Okay. Các em nhớ nghe lại video và luyện phát âm các từ vựng mà đã dạy nha.